Xin chào mọi người, đây là Circular Momentum Podcast, một chương trình của Vietnam Circular Economy in Action của công ty CO2B. Mình là John Vũ, host của chương trình này. Rất là vui đã có chị Kiều Anh, founder và CEO của công ty Dòng Dòng tham gia bữa nay. Chào John. Chào chị. Chào mọi người. Thì chị có thể giải thích về Dòng Dòng và sao mà chị tạo ra cái tên này? Năm 2019 thì thiệt ra mà nói á, lúc mà chị đang tìm kiếm một cái tên á, chị đặt cái tiêu chí là nó phải gây tò mò lên cao nhất, và nó phải dễ nhớ nữa. Thì cũng ngồi cà phê với bạn bè thôi thì mọi người mới nói tới nói lui về cái chuyện là chị đang upcycle, chị đang tạo một cái vòng đời mới cho một cái chất liệu. Thì nói đến cái từ vòng vòng, nhưng mà sau đó thì chị nghĩ là vòng vòng thì nó không có giật gân lắm. Mình phải nói vòng vòng chút xíu, nó vừa gợi ý về cái nguồn gốc của cái thương hiệu này, cũng như là nó bao giờ người ta cũng sẽ hỏi là vòng vòng là sao. Thì đó là cái sự tích của cái tên. Đi một vòng giống như là cái tấm bạc đó thì là nó làm rất là nhiều thứ khác trước khi nó đi hết một vòng thì nó trở thành một cái chiếc túi. Thì đồng thời cũng giống như là John nói vậy đó, nó cũng là một cái cách rất là ẩn dụ để nói về cái việc tuần hoàn. Mà chị hồi chị tạo ra cái tên này á, chị có chọn cái chất liệu chị sẽ xài chưa? Cái bạc đúng không? Có. Lúc đó là chị thấy bạc của một cái sự kiện. Thì hết sự kiện là sự kiện cũng chỉ có 2 ngày thôi, nhưng mà cái lượng bạc mà xài nó nhiều quá. Thì ngồi cà phê với bạn thôi thì lại nghĩ là thấy nó còn tốt quá, nó còn mới, nó còn sạch, mà tốn biết bao nhiêu là kỳ công để thiết kế nên cái tấm bạc này. Thì mình nghĩ là mình có thể mình tái sử dụng nó, làm thành một cái gì đó cho nó vui vui. Thì sau đó thì mới nghĩ đến chuyện làm cái túi. Tại vì cái chất bạc nó cũng khá là cứng, nó cũng khá là khó mà làm được những cái thứ khác tinh xảo hơn á. Thì sau đó thì là chị bắt đầu làm một cái túi ba lô đầu tiên. Nếu như mà buổi chiều ngày hôm đó mà chị thấy cái chất khác thì chắc là nó vòng vòng sẽ làm một thứ khác. Thành ra là hoàn toàn không có dự định, không có gì hết. Chị có cái khó khăn gì về từ hồi chị bắt đầu công ty và hiện tại không? Chị có thấy gì thay đổi nhiều nhất không? Cái câu chuyện tồn tại đặc biệt đối với lại một cái doanh nghiệp như Dòng Dòng là bao giờ cũng là tìm kiếm chất liệu. Tại vì rõ ràng là mình đang không làm việc với lại một cái chất liệu mà nó sẵn có ở đó, cứ lúc nào mình cần, theo đúng cái định dạng mà mình cần. Mình phải lùng nó, mình phải tìm nó, và mình phải luôn luôn linh hoạt một chút xíu để coi thử là mình làm được gì với nó. Thành ra là cái việc mà đầu vô chất liệu, tìm kiếm được bạc bao giờ nó cũng là cái câu chuyện khá là thử thách. Cái câu chuyện thứ hai thì là rõ ràng là câu chuyện đầu vô xong thì đầu ra. Hồi xưa cái khổ mình nhỏ thì mình chỉ lo lắng là làm sao mà mình tìm được đầu ra và mình đủ kiếm đủ doanh thu để mình trả lương cho mình và 2-3 con người nữa. Thì bây giờ câu chuyện nó cũng y như vậy, nhưng mà bây giờ nó thành 10 mấy người vậy thôi. Lượng bạc cũng vậy. Hồi xưa thì là mình tự đi kiếm, rồi cái cách mà mình kiếm thì nó cũng không có tổ chức cho lắm. Mình hơi ăn may. Còn bây giờ thì mình biết cách rồi thì mình có cái phương pháp để mình làm sao mà mình đảm bảo được là mình luôn tìm được cái đầu vô của cái bạc đó như vậy. Nhưng mà bây giờ nó cũng vẫn là thử thách. Và cái câu chuyện ở chính giữa là cái câu chuyện của SME. Mình không, khi mà cơ sở vật chất của mình thì là bây giờ mình cũng phải cân nhắc doanh thu, chi tiêu đầu ra đầu vô. Thì bây giờ mình cũng phải làm sao mà khi mà những lúc mà mình có nhiều đơn hàng, mình có nhiều order thì mình có thể kham nổi. Đồng thời khi mà những lúc mà nó khó khăn hơn thì mình là phải làm sao mình đảm bảo mình vận hành vẫn có đủ chi phí vận hành. Thì chị hay nói mọi người nó giống như cái tam giác Bermuda vậy, ở đỉnh nào chị cũng mệt hết á. Đầu vô, đầu ra và sản xuất ở giữa. Mình đang nói chuyện về kinh tế tuần hoàn thì thật sự cái định nghĩa này nhiều người hiểu khác lắm. Thì theo chị thấy là kinh tế tuần hoàn là gì trong công việc của chị? Chị nghĩ trong công việc của chị, khi mà nói tới cái việc tuần hoàn đó thì nó chính là một cách khác để nói về sự hợp tác.
Thì rõ ràng là khi mà chị tái sử dụng một cái chất liệu mà nó là chất thải để biến nó thành một cái thứ khác á, thì là chị luôn phụ thuộc vào cái việc là làm sao chị tìm được cái chất thải đó. Thì ngoài cái việc á, mà khi mà chị cần tìm kiếm những cái doanh nghiệp hoặc là những cái hộ kinh doanh, nhà dân đồ này kia để họ có thể hợp tác, họ đưa cho mình để mình thu mua được cái chất liệu đó, thì là sau đó là mình sẽ biến cái đó thành một cái chất khác, thành một cái sản phẩm khác để mình bán cho những người có nhu cầu, thì nó mới đi được thành một vòng tròn. Thành ra tựu chung lại thì nó chính là cái sự hợp tác của rất là nhiều tầng lớp, của rất là nhiều từ nhà nước cho tới những cái doanh nghiệp khác, cho tới người tiêu dùng. Trong 5 năm rồi thì chị có thấy cái điều gì mà thật sự hồi trước chị nghĩ mà đã 100% sai không? Hoặc là cũng sai nhiều á? Sai nhiều có. Sai nhiều ví dụ Hồi mới đầu á, khi mà có những cái sản phẩm đầu tiên á, chị toàn là bán nó ở những cái kênh dành cho những người fan môi trường. Nói chung là rất là khó để thuyết phục họ luôn á, khó lắm luôn á. Thường á, thì là các bạn hay nói về cái giá của sản phẩm. Thì ai cũng biết là sản phẩm bền vững thì là cái giá sản xuất nó sẽ cao hơn, thành ra là dẫn tới cái giá thành cuối cùng thì nó cũng sẽ mắc hơn những cái sản phẩm, nhiều sản phẩm khác cùng loại trên thị trường. Thì khi mà bán hay là giới thiệu sản phẩm ở những cái hội nhóm, hội chợ dành cho những người môi trường thì họ hay xoáy vô cái chỗ đó. Họ hay hỏi là tại sao sử dụng rác là cái thứ mà bỏ đi mà tại sao cuối cùng cái thành phẩm nó lại mắc như thế này, và họ cảm thấy rất là khó chấp nhận cái chuyện đó. Thì một phần nó cũng là do cách mình marketing nữa. Mới đầu mình nghĩ là mình đang nói chuyện với lại những fan môi trường thì mình nên nói nhiều về môi trường nhiều hơn. Nhưng mà sau này thì chị nhận ra là đầu tiên thì nói thiệt là cái community của fan môi trường ở Việt Nam đáng buồn là cũng không có nhiều lắm. Mình không thể nào mình chỉ bán lòng vòng trong cái community đó được. Cái thứ hai là cho dù họ có là fan môi trường đi chăng nữa, họ phải thấy được cái giá trị của cái chiếc túi đó nằm ở những cái phần khác, họ có xài được lâu không á, rồi công năng của nó như thế nào, tất cả những cái đó. Chứ còn mà chỉ nói về môi trường chăm coi cái đó là cái feature lớn nhất, mặc dù đó chính là cái lý do tại sao mà làm vòng vòng nó cực nhất, thì nó cũng không ăn thua, người ta không quan tâm. Thành ra là cái thành phần mà đối tượng khách hàng của vòng vòng á thì thường là những cái bạn trí thức trẻ đi làm, mà thường là các bạn làm trong những cái ngành mà họ cũng có cái nhu cầu thể hiện cái style riêng của mình, cái cá tính riêng của mình một chút xíu á. Và ngoài ra thì là các bạn mà kiểu nước ngoài sống ở Việt Nam nè thì họ rất là thích thú với lại những cái hình ảnh, những cái màu sắc nó rất là văn hóa Việt Nam và khách du lịch nữa. Thật sự mình phải nói chung là ở nước Việt Nam mình có 100 triệu người mà đa số là người trẻ dưới 35 tuổi thì thế hệ Gen Z rồi đúng không? Thì chị có thấy gì về kinh tế tuần hoàn hoặc là bền vững hoặc là về công việc của chị không? Chị thấy quan tâm nhiều lắm. Mà chị thấy hơi tội các bạn ở cái chỗ á, là các bạn rất là có ý thức về cái việc là môi trường nó đang cần rất là nhiều hành động. Các bạn ý thức về giảm thiểu rác thải, các bạn ý thức về trồng thêm cây xanh, rồi ăn uống tiết kiệm, đủ thứ hết. Nhưng mà các bạn bị ngộp data, tức là các bạn liên tục bị nghe nói những cái chuyện giống như là mình vượt qua cái ngưỡng để cho cứu trái đất khỏi cái 1,5 độ C tăng, rồi con này tuyệt chủng, con kia không còn thấy nữa, đồ lum la. Các bạn nghe hết tất cả những cái data đó nhưng mà bạn không nghe được cái solution nào hết. Các bạn không biết phải làm gì, thành ra các bạn lúc nào cũng hơi lo lắng, hơi hoảng, các bạn muốn hành động nhưng mà các bạn không biết làm gì. Nên chị cũng thấy tội, mà chị cũng đi dạy ở trong trường đại học nhiều, tiếp xúc với các bạn nhiều, và bản thân team vòng vòng cũng Gen Z cũng nhiều. Thành ra là mình biết cái băn khoăn của thế hệ. Thì chị khi mà chị làm vòng vòng á, mới đầu khởi xướng ra thì thiệt tình là chỉ muốn làm một cái sản phẩm tốt, vui,
thỏa mãn cái mong muốn thiết kế của mình. Nhưng mà sau khi mà thấy được cái sự đón nhận của sản phẩm đối với lại các bạn trẻ thì chị nhận ra là thiệt ra các bạn rất là muốn có những cái solution sống xanh mà nó nhẹ nhàng, mà nó dễ thực hiện được. Chứ còn mà bây giờ suốt ngày toàn là nghe là em không được uống nhựa em không được dùng nhựa một lần, em phải cố gắng kiểu như là thuyết phục ông bà ở nhà về tất cả những cái này á, nó đều là những thứ mà thật sự mà nói rất là khó để làm một cách hoàn hảo. Thành ra lúc nào cũng áp lực là mình phải sống xanh. Về bạc á, chị có thể giải thích về cái giá trị về bạc được không? Bạc á, thì thật sự mà nói á, là chị thấy là nó là một cái nguồn rác thải nhựa rất nhiều, rất đáng kể luôn á. Nhưng mà nó không có phải là cái mà mình quá tiếp xúc mỗi ngày. Nó không phải là nhựa gia dụng, thành ra là người ta ít nói về nó hơn một chút xíu. Nhưng mà trên thực tế nước mình với cái thời tiết nóng ẩm như thế này á, thì là cái chuyện mà mình xài bạc nó nhiều lắm, che mưa, che nắng, che xe tải, rộng hơn nữa là bạc sử dụng trong nông nghiệp, thải ra cũng rất là nhiều luôn. Nhưng mà hiện tại thì không có nhiều người tái chế nó, hoặc là thật ra mà nói là không có nhiều người upcycle nó lên thành những cái món mà có giá trị cao hơn. Cho cũng nghe chút rồi là chị nói làm một sản phẩm này là slow fashion. Thì chị giải thích thêm cho mình nha. Nó slow ở cái chỗ là kiếm cái tấm bạc vô cũng không biết tình trạng nó làm sao hết trơn á. Có lúc thì nhanh lẹ lắm, rửa cái là xong. Có lúc thì nó dính cái này dính cái kia lum la hết. Thành ra là mình phải có cái phương pháp xử lý nó lâu ở cái chỗ tái chế. Và rồi sau đó thì là cái dây chuyền sản xuất của mình đó, thì là mình cũng ở một cái khổ nhỏ hơn nữa so với lại những cái thương hiệu lớn. Thành ra là nó dẫn tới là những cái chiếc túi như thế này á, để làm được một cái chiếc túi như thế này thì từng cái chiếc túi là đã có cái công sức của designer, từng người thiết kế để thẩm định giá trị, màu sắc đồ này kia để đưa vô. Thì nó dẫn tới là cái thời gian sản xuất của nó không thể nào mà nhanh được. Nhưng mà nói chung là vòng á, thì chị nghĩ là chị rất là né cái từ thủ công á. Tại vì nó không phải là một cái từ xấu, nhưng mà đồng thời mà nói á, thì là nó cũng có nghĩa là mình làm cái gì nó cũng khá là handmade, nó khá là từng cái một. Mà nếu như mình nói là mình muốn tái chế nhiều hơn mà mình làm chậm vừa thôi, chứ mà chậm tới mức thủ công á, thì mình tái chế được bao nhiêu đâu. Thành ra là cái việc mà quy trình sản xuất ở vòng á, làm sao mà để nhanh chóng lấy một cái miếng bạc về, nó có cái kiểu gì mình cũng biết liền là mình có thể thiết kế được nó như thế nào á, để cho nhanh đó là rất là quan trọng. Trước đây mình cũng nói chuyện về cái kinh tế tuần hoàn cũng xài informal economy nhiều. Người thu gom rác là không phải có cái hệ thống, mà có cái hệ thống informal, đúng không chị? Đúng thì rồi. chị hợp tác với cái chuỗi này làm sao? Thiệt ra mà nói á, thì là cái ngành công nghiệp ve chai ở nước mình á, nó khá là lớn á. Nhưng mà trong cái coi như là hướng tới tương lai á, thì bao giờ nó cũng hơi có một cái sự giằng co một chút xíu. Làm sao mà đảm bảo được là những cái vựa ve chai đó là về khí thải nè, về quản lý làm sao cho hợp vệ sinh nè, rồi về doanh thu nè, tất cả những cái đó. Thành ra là khi mà chị làm việc với lại những cái bên vựa ve chai đó, thì chị thường là chị cũng sẽ gặp những cái vấn đề nó khá là tương tự. Thời điểm hiện tại mà nói á, thì nói chung là mình cũng cố gắng thôi. Chị thấy là khi mà chị mua những cái, chị làm được một cái gì đó, chị kiếm được thêm doanh thu từ những cái chất liệu mà giống như thế này nè, thì thiệt ra là cảm thấy nó cũng ý nghĩa lắm. Tại vì khi mà nhìn nó không biết tại sao nữa, những người mà thu gom ve chai đồ này kia thường họ là những cái người mà gọi là họ khá là
tiếng Anh gọi là vulnerable á. Và khi mà mình làm việc trực tiếp đồ này kia với họ, mình cảm giác giống như là đâu đó mình có thể là mình tìm ra được một cái đầu ra đàng hoàng mà có gọi là lâu dài đối với họ, thì mình cũng cảm thấy vui hơn nhiều. Khi mà chị đi tìm mua bạc cũ đồ này kia, mọi người thường họ không biết chị làm cái gì á. Họ ngạc nhiên lắm. Rồi xong rồi nếu như mà họ ngạc nhiên, họ không biết mình làm cái gì, họ nghi ngờ thì là họ nhiều khi cái họ kiểu muốn bán nó cái giá mà nó hơi trên trời dưới đất, kiểu giống vậy. Riết quen dày dạn kinh nghiệm, biết giá bạc mới bạc cũ như thế nào đồ này kia thì là cũng khó mà trả giá qua được chị. Nhưng mà nói thiệt là thường là người ta thu mua cũng khó, tại vì ít người mua lắm. Đó giờ mà bạc đồ này kia là toàn là thôi đem đi đốt, đi thải ra luôn. Đến chừng mà mình tới mua thì người ta lại nghi ngờ, người ta không biết mình làm cái gì đây. Thành ra là phải tra cái khâu trả giá, rồi ngay cả cái cách mà mình tìm bạc như thế nào nữa nó cũng phải khá là sáng tạo. Bây giờ gần 5 năm rồi á, thì nói chung là cái phương pháp tìm bạc nó cũng có hệ thống hơn chút xíu, cũng có được một số những cái nơi mà họ thí dụ lắp đặt bạc chẳng hạn, hoặc nhà máy bạc thì là làm việc với họ định kỳ thì nó cũng dễ hơn chút xíu. Nhưng mà những cái tấm bạc, đặc biệt là những cái tấm bạc mà từ nhà dân chẳng hạn á, những cái tấm mà ví dụ hàng quán mà họ thay địa chỉ, họ thay tên đồ này kia, họ thải ra đồ á, thì là cái cách mua của mình nó vẫn phải rất là du kích, tại họ không biết tại sao chị lấy, chị mua chị làm cái gì, rồi xong họ thấy phiền quá họ đuổi chị đi thì đủ thứ. Đúng rồi, cái gì phiền quá thì không cần làm có bao nhiêu tiền đâu mà nó cứ làm phiền mình hoài. Rồi mua bạc với lại trại tôm người nông dân nữa, thường thì họ hay đốt. Rồi nó xình không, rồi không biết tới mua, nói chung là họ thấy phiền với. Bên COTB thấy nghiên cứu rất là quan trọng luôn, đó là cái bước đầu tiên mình phải đầu tư vô để mình hiểu cái data, cái hiện tại, hoặc là mình mờ thôi. Đúng không chị? Đúng rồi. Nói chung là với lại những cái doanh nghiệp mà trung bình nhỏ thì là để dành được ngân sách cũng giống như là thời gian cho R&D là luôn luôn là một thử thách. Có những khoảng thời gian mà mình đành phải tạm gác lại những cái project R&D mà mình rất là muốn làm, thì cũng đành thôi. Nhưng mà xong rồi cái chị nhận ra là chị hay ngồi kiểu giống như là tự hỏi mà soul searching nhiều lắm, là tại sao mình làm cái này. Khi mà cái công việc hàng ngày của mình nó chỉ là đếm tìm kiếm doanh thu nè, rồi xong rồi làm sổ sách giấy tờ đồ này kia nhiều quá thì thật sự là nó không có làm cho chị cảm thấy có năng lượng, nó không làm chị cảm thấy vui nữa. Rồi xong mới ngồi mới suy nghĩ ủa thì mình đang thiếu cái gì, tại sao có những lúc mình làm vòng vòng rất là vui mà bây giờ nó không vui. Xong mình nhận ra là mình đã lâu rồi mình không thực sự R&D. Nhiều khi chỉ là nâng cấp túi cũ, tăng tỷ lệ vật liệu tái chế trong cái túi cũ thôi, hay là khi mà chị R&D bạc tôm, tất cả những cái đó thực sự nó mới là cái nguồn năng lượng. Cái cuộc sống của consultant mình chạy theo cái dự án hoài, theo cái khách hàng của mình đó mà. Chị nói đúng á, bên mình cũng dành thời gian để làm R&D, để nghiên cứu thêm, để mở rộng hơn, mà tìm cái data để thật sự học hiểu và biết cái hiện tại nhất ở Việt Nam, hoặc là về cái ngành nào mình đang làm cho khách hàng của mình. Ví dụ là trong may mặc và về nhựa, mình cũng có nhiều data rồi, mà mình mới nghiên cứu thêm một số ngành, ví dụ agriculture và điện tử. Thì cái đó là chưa, cũng trong thế giới mà trong Việt Nam cũng thiếu data lắm. Thì mình phải làm thôi, mình phải đầu tư thôi. Đúng rồi, đều là những cái ngành mũi nhọn của Việt Nam. Thì thật sự sustainability, bền vững là một cái trend hiện tại trong 2 năm, 3 năm nay thôi, đúng không chị? Ở Việt Nam đúng là vậy. Mà chị nghĩ sẽ ở lại lâu không? Chị nghĩ ở lại lâu. Lâu á. Ở lại lâu. Chị có thể làm gì để trong kinh tế này, trong kinh tế khó khăn á, công ty của chị cần làm gì thêm để không thành một trend thôi, tại có thể nhiều trend trong sustainability lắm. Đầu tiên á
là khi mà mình nói trend đó là nó phải chắc chắn là nó phải gắn với lại cái chuyện đến rồi đi rồi đó, come and go. Thành ra là tốt nhất là mình nên tránh cái chuyện trend. Nó giống như là nhiều khi chị ngồi chị nghĩ á, những cái YouTuber nè, những cái content mà chị hay tìm đến ở trên mạng á, thì những cái nào mà nó viral á thì mình coi mình thích, mình share, nhưng mà lần đó rồi thôi. Thường mình khó mà mình tìm được một cái clip viral như vậy nữa từ cùng một cái người sáng tạo. Thì những cái content nào mà mình cứ liên tục mình tìm đến khi mà mình cần comfort, khi mà mình cần một cái sự thư giãn, hoặc là mình biết chính xác mình cần cái gì đó, ví dụ như chị đang cần cười một chút xíu, thì nó lại là những cái người mà không có viral, không có giật gân, nhưng mà họ rất là consistent. Họ cứ thế đúng cái content như vậy, họ ra hoài. Thì chị nghĩ là cái mà ở lại với người ta chính là cái sự chắc chắn, cái sự consistent. Thì với dòng dòng cũng vậy. Thật tình mà nói, với SME mà mình đu trend thì nó khó lắm. Tại vì cái dây chuyền sản xuất của mình, cái khổ của mình á, nó không có được như là nhà máy lớn mà mình cứ phải thay đổi liên tục mẫu mã đồ này kia, rồi mình đuổi kịp cái đó tốn rất nhiều tiền. Mình không thể nào mà mình theo kịp đâu. Thì nó cũng là một lý do rất là mạnh để mình tìm ra được một cái tinh thần thương hiệu của mình, và mình bám theo đó. Và mình dĩ nhiên là mình vẫn phải có cái sự thay đổi nhất định để cho người ta luôn luôn cảm thấy mình mới, nhưng mà mình đồng thời mình cũng phải consistent trong cái thông điệp, trong cái chất lượng sản phẩm, trong những cái dòng sản phẩm mà mình ra. Thì ví dụ giống như là với cái túi vòng vòng thì may mắn thay là sử dụng bạc tái chế, thành ra là chị không bao giờ biết được là tháng tới nó sẽ có những cái màu gì mới hết, nó tùm lum. Mình phải rất là nhanh chóng và linh hoạt trong cái việc thiết kế đó. Nhưng mà đồng thời á, khi mà người ta muốn một cái chiếc túi mà nó chắc chắn, nó không có đu theo một cái gì đó mà nó quá là chỉ một lúc thôi á, mà lúc nào nó cũng hạp, đi làm cũng hạp, đi chơi cũng hạp, ở Việt Nam cũng hạp, ra nước ngoài cũng hạp. Họ biết là họ mua được nó, họ trả một món tiền như vậy á, là họ sẽ sử dụng được nó rất là nhiều nơi nhiều lần á. Chị nói thiệt luôn, nếu như vòng vòng không bền vững thì chắc vòng vòng chết lâu rồi. Không có một cái giá nào mà để cho một cái doanh nghiệp mà không có vốn lớn, cũng không có đầu tư, mà mình làm một cái ngành hàng mà Việt Nam nổi tiếng là rất nhiều, mà mình gây được cái sự chú ý, nếu như mà nó không có một cái tiếng nói riêng rất là mạnh như là vòng vòng. Thì thị trường có cần thêm một cái chiếc túi nữa không? Đúng rồi. Nhưng mà cái chiếc túi của vòng vòng one of a kind, có những cái mà chỉ có một ở trên đời thôi, thì chắc là mọi người sẽ chú ý nó hơn. Bằng chứng là lúc mà vòng vòng chưa mở bán thôi, mà khi mà chị bắt đầu chị post về cái ý tưởng của chị trên các forum đồ, nó đã lan truyền rất là tốt luôn. Thì mình nhận được cái phản ứng tò mò và khích lệ của mọi người, những người mình không quen như vậy á, chờ cái ngày mình bán để họ mua á. Đó là một cái gì đó nó thúc đẩy mình rất là lớn. Nói chung là kinh tế tuần hoàn đó, cái chủ đề này mình đâu có học ở trường được đâu, cũng mới lắm đúng không chị? Thì bây giờ mình nói chuyện chút về cái ý kiến của chị, mà người trẻ mà có thể tập trung về kinh tế tuần hoàn nhiều hơn, hoặc là hiểu nhiều hơn, hoặc là sống bền vững hơn theo cái approach này. Chị nghĩ cái đầu tiên á, là cái việc là phải cố gắng để đưa ra được những cái ví dụ cho các bạn thấy á, là cái việc mà sống bền vững á, nó không quá khó. Chứ chị thấy các bạn áp lực quá, các bạn cảm thấy là mình phải là cái thế hệ mà fix được cái chuyện này. Nhưng mà dĩ nhiên là một người làm đâu có nổi, mà một năm làm cũng không nổi. Nó là cả một cái quá trình, miễn sao là mình làm hết mức mình có thể là được rồi. Hiện tại thì cái hệ thống setup của cuộc sống nó đã là như vậy á, thì mình cố gắng mỗi ngày mình làm một cái gì đó nó nhỏ nhỏ, nhưng mà càng ngày mình càng, cái chuyện đó nó sẽ càng lớn lên á, thì là mình sẽ tạo ra được cái sự thay đổi. Thì đó là về mặt người tiêu dùng. Thì trên cái phương diện đó thì cái việc mà đưa ra những cái sản phẩm mà nó bắt mắt, nó vui,
Bền vững thì ok có các bạn, nhưng mà cái việc bỏ qua cái việc đó, các bạn mua cái túi của Vòng Vòng vẫn được, là một cái cách thuyết phục. Thì thật sự John thấy mình cũng nói nhiều bữa nay hả chị? Thì chị có vài điều chị rất là excited không cho tương lai? Cái gì cũng được đó, chị có thể chia sẻ Cái về gì? cái gì cũng được. Chút nữa về nhà đi ăn. Ok. Có, nhưng mà thường thường khi mà mọi người hỏi chị cái câu này á, kiểu như là 5 năm nữa chị nghĩ Vòng Vòng là cái gì, 10 năm nữa chị nghĩ Vòng Vòng là cái gì á, thì chị nói thiệt là thường cái câu trả lời của chị nó hơi bị hiền so với lại cái mà người ta mong đợi. Tại vì chị nói thiệt luôn á, là khi mà chị khởi đầu Vòng Vòng và cho tới bây giờ cũng vậy á, nó thật ra là nó là cái cách để chị xem thử coi là chị đi xa được tới đâu. Khi mà chị không có làm việc cho người khác nữa, mình làm cho mình, và mình phải tự chịu trách nhiệm về những cái quyết định của mình, thì mình coi thử coi là cái khả năng của mình nó có thể đi xa tới đâu. Thì khi mà đặt ở trong cái ngữ cảnh của Vòng Vòng á, thì chị thật sự là chị chỉ muốn Việt Nam có một cái thương hiệu sản phẩm mà nó chất lượng và mọi người yêu mến. Và chị thấy là người Việt Nam đó, nhất là những người mà đi xa trở về đồ này kia giống như chị hoặc là John đó, mình dễ cảm được cái những cái điều rất là đáng quý mà những người sống ở Việt Nam mỗi ngày nhiều khi cái họ cũng không có chú ý tới nó nữa. Thí dụ như cái tính dí dỏm của người Việt Nam, ví dụ như là cái văn hóa của Việt Nam nó rất là đậm về màu sắc, nó lúc nào cái nhìn đâu nó cũng tung tóe, nó cũng rất là nhiều năng lượng ở trong đó. Chị muốn làm sao mà chị làm được cái sản phẩm mà nó thể hiện được cái chuyện đó, và người ta nhìn vô nó bây giờ người ta cũng cảm thấy vui, người ta cũng cảm thấy lạc quan. Cái rồi xong rồi mình cứ thế, mình cứ consistent, mình cứ làm một việc như vậy mà mình làm càng ngày nó càng tốt hơn, xem thử xem là nó đi xa tới đâu. Thành ra là chị chỉ muốn vậy thôi. Chị cũng không dám nói là chị sẽ thay đổi được biến đổi khí hậu hay gì hết, nhưng mà mình cũng có làm với cái phần của mình một chút xíu, thì nó chỉ vậy thôi. Ý kiến của chị rất là realistic. Chị thấy chị nằm ở đâu trong cái hệ thống mà cái mong muốn Với của chị lại rất hay. thiệt sự mà nói là lúc mà khi mà chị bỏ cái career, cái sự nghiệp trước đó của chị, là nó đang là một cái sự nghiệp mà nó rất là kiếm ra tiền rất là tốt luôn, và mình cũng vững vàng nữa, mình làm cũng khá là lâu rồi á. Để mà chuyển qua làm một cái này á, thì một trong những lý do mà lớn nhất luôn á chính là mental health nữa. Tức là chị không có muốn bị xoáy vô trong cái guồng quay công nghiệp đó. Bây giờ mình muốn làm một cái mà mình thật sự theo đúng cái tâm nguyện của mình. Tiền bạc thì may mắn là ok, cũng có một chút xíu để dành đó, thì coi nó như thế nào á. Thành ra là khi mà chị làm Vòng Vòng thì đâu đó là chị đang muốn có một cái công việc mà nó cân bằng cho cái mental health của mình. Lâu lâu mình vẫn phải soul searching chút xíu, mình coi thử coi là cái gì, tại sao dạo này nó không vui, thì mình hoàn toàn có quyền ngày mai mình sẽ làm thứ làm cho mình vui. Thì nó chỉ vậy, nhẹ nhàng vậy thôi. Chắc nói chuyện về sức khỏe tâm lý sẽ phải dành cho một cái tập riêng ở cái chương trình khác. Đúng rồi, và đó là rất là quan trọng đó chị. Cảm ơn mọi người đã nghe CLTV và Vòng Vòng nói chuyện bữa nay. Cảm ơn tài trợ Amanaki Hotel, Waste and Recycling Expo và Preco Studio đã tài trợ podcast này cho mình. Cảm ơn nha. And see you soon.